Nếu bạn cần những món gia dụng đơn giản như nồi, chảo hay là những thiết bị như máy rửa bát, robot hút bụi thì hãy thử ghé Gia dụng Home Farm, vừa là cửa hàng bán lẻ, vừa là tổng kho gia dụng nhất nhì miền Trung. Cửa hàng được thành lập hơn 5 năm tại số 56 Hoàng Thế Thiện, chỉ cần qua cầu Hòa Xuân là đến rồi. Ở đây chuyên bán những mặt hàng gia dụng đình đám như Xiaomi, Calai, Olivo và rất nhiều nhãn hàng gia dụng nổi tiếng khác. Vừa là cửa hàng, vừa là nhà phân phối, nên giá cả ở đây sẽ rẻ hơn các siêu thị điện máy bên ngoài. Sản phẩm đảm bảo chất lượng, 1 đổi 1 trong vòng 7 ngày, bảo hành lên đến 12 tháng với bất kỳ sản phẩm nào. Vì vậy anh chị cứ an tâm tin tưởng đến Home Farm chọn cho mình những sản phẩm uy tín nhé.